Mong là Jinny-chan vẫn ổn. Tôi thật tồi tệ khi bỏ chạy. Cô ấy luôn là người kéo tôi ra khỏi những phiền phức. Ước gì tôi có thể mạnh mẽ giống cô ấy, luôn lạc quan trong những tình huống tồi tệ nhất. Tôi ước mình không còn là gánh nặng của Jinny-chan nữa. Tôi thật là phiền phức. Làm sao để có thể chuộc lỗi với cô ấy đây? Làm sao tôi có thể chủ động để không quá phụ thuộc vào cô ấy? Tôi dừng lại để hít thở và nhận ra tôi đang đứng trước một căn phòng với cánh cửa mở toang. Lạ thật, tại sao lại để cửa mở chứ? Tôi bước vào căn phòng, nó đã rất cũ, như kiểu chẳng có ai ở đây trong nhiều năm vậy. Tôi đặt tay lên một chiếc bàn và ngón tay của tôi phủ đầy bụi. Tôi nhìn kỹ hơn thì thấy một giá sách cũ đầy bụi bặm. Tôi cũng nhìn thấy một bàn trang điểm với những món trang sức đắt tiền. Đập vào mắt tôi là hình ảnh ai đó đang đứng trên ban công. Đó là một người phụ nữ với mái tóc dài, mặc một chiếc váy màu đen. Tôi nhìn chằm chằm vào cô ấy và bước về phía ban công. Cô ấy quay lại và tôi nhìn thấy những con rắn cuộn tròn như quả cầu. Tôi không thể nhìn rõ mặt cô ấy hơn vì ngực tôi bắt đầu nhói lên. Tôi lùi lại và ngã vào giá sách. Một vài cuốn sách rơi xuống đất, cùng với cuốn nhật ký tình cờ mở ra với một tấm hình. Là hình của tôi ư? Tôi nhìn ra ngoài ban công thì không thấy ai ở đó nữa. Kỳ lạ thật, tôi nhìn vào tấm hình và thấy tôi chụp cùng với cha. Sau đó tôi tiếp tục đọc cuốn nhật ký. Tôi đã được nhận nuôi ư? Nghe thấy tiếng động, tôi quay người lại nhìn, là sư Ba Dư đã đấm vào tường. Cô có thể vào các căn phòng khác, nhưng phòng này bị cấm đấy. Giọng nói đáng sợ của anh ta vang lên, nhìn xuyên qua tôi bằng ánh mắt đáng sợ. Chúng tôi khóa cửa căn phòng này là có lý do hết đấy. Bích-chan, Zaito nói, nhìn chằm chằm vào tôi. Làm cách nào mà cô vào được đây vậy? Azato hỏi. Ta sẽ phải mua thêm ổ khóa mới. Zeichi phàn nàn, chỉ chú ý đến chiếc ổ khóa bị hỏng trên cửa. Đợi đã, hồi nãy tôi đâu có thấy cái ổ khóa đó. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tôi không hiểu. Chúng tôi sẽ phạt em đấy Bích-chan, Zaito nói và nắm lấy cánh tay tôi. Sau đó, Azato tiến đến gần hơn. Cô không chạy thoát được đâu, hai lưng à, tôi mắc kẹt giữa Azato và Zaito. Jinny-chan đã giúp tôi chạy thoát nhưng tôi lại bị chúng bắt giữ một lần nữa. Tôi đúng là ngốc mà. Góc nhìn của tôi. Kanato, anh đang đưa tôi đi đâu vậy? Tôi hỏi trong sự cảnh giác. Câm miệng, anh đáp. Kanato dẫn tôi vào phòng anh ấy. Tôi nhìn thấy một chiếc giường màu tím cùng với đồ chơi nằm rải rác trên sàn. Giữa đống đồ chơi này là một chiếc bàn với bộ ấm trà được bày ra cùng với những món tráng miệng. Kanato đang định mời tôi thì tôi hỏi. Đợi đã, Kanato-san, tôi có thể rủ thêm Yui được không? Cô ấy nói muốn tham gia cùng chúng ta. Tôi nói một cách lịch sự nhất có thể, trong đầu thầm nghĩ xin đừng giết tôi. Được rồi, nhanh lên không ta nổi điên lên đấy. Kanato đảo mắt, nói với giọng cáu kỉnh. Chắc chắn rồi, tôi sẽ quay lại ngay. Tôi nói rồi chạy ra khỏi phòng. Tôi chạy lên lầu để tìm Yui. Ở đây có nhiều phòng quá, không biết Yui chạy đi đâu nữa. Tôi nghe thấy tiếng một cú đấm, tôi chạy về hướng có âm thanh. Cuối cùng, tôi dừng lại ở cánh cửa có chiếc ổ khóa hỏng. Cô không chạy thoát được đâu, hai lưng à, tôi nghe thấy giọng của anh chàng tóc đỏ. Xin lỗi, tôi ngắt lời, bước vào phòng. Mọi người đều nhìn tôi với vẻ mặt ngơ ngác. Tôi thô bạo giật tay Yui ra khỏi Azato và Zaito. Chúng tôi có bữa tiệc trà cần tham gia, vì vậy xin thứ lỗi, tôi nói và chạy ra khỏi phòng, kéo Yui theo sau.